Xin chào các bạn. Mấy ngày gần đây, ngoài trời trong xanh và gió nhẹ rất thích hợp để làm một con diều nhỏ chơi. Tôi đi lấy tre rồi cẩn thận vót thật đều thành hai thanh vuông có bề dày khoảng 7mm và chiều dài 1m52. Sau đó xếp cho chúng được bằng nhau và vẽ dấu ở chính giữa tâm. Rồi từ tâm này tôi đo qua hai bên 6cm, vót từ dấu vừa có hướng ra bên ngoài. Từ vị trí ở dấu sẽ trông như thế, nhỏ dần ra ngoài cùng khoảng 2mm. Ta sẽ vót tương tự giống vậy với nửa bên còn lại, rồi đem đi thử chiều cong. Nếu thanh đã đều như bạn thấy thì chúng ta đã có được một thanh hoàn thiện. Tôi sẽ lấy thanh thứ hai và vót kích cỡ tương đương với thanh này. Như vậy ta đã có được hai khung cánh cho diều. Tiếp theo tôi sẽ vót một thanh thật vuông có bề dày khoảng 8mm và chiều dài 70cm, rồi đặt theo chiều dọc vào giữa hai khung cánh. Để làm đuôi cho diều, tôi cần hai thanh răng tròn có đường kính 3mm và chiều dài 1m25. Ta sẽ xếp cho hai thanh này được bằng nhau, đo từ đầu ngoài vào 28cm, từ dấu vừa có vào tiếp 76cm. Rồi dùng một vật tròn, tôi lấy một thanh cẩn thận nắn đều trong khoảng đã đánh dấu và ghép hai dấu trên thanh vào nhau, buộc cố định chúng lại. Đồng thời buộc thêm dây tạo hình để ra được một vòng tròn như bạn thấy. Ta cũng sẽ làm tương tự như thế với thanh còn lại. Rồi lấy đoạn 28cm của vòng, tôi xếp theo chiều thẳng song song vào nhau và buộc lại. Như thế chúng ta đã tạo xong được toàn bộ khung diều chính mỹ. Việc cần làm tiếp theo sẽ là nối khung cho diều. Tôi đặt giữa tâm thanh cánh lên trên thanh thẳng, dùng dây dù buộc cố định lại. Từ thanh cánh mới buộc đo xuống 41cm và buộc giữa tâm thanh thứ hai vào dấu vừa có. Sau đó ta khép hai thanh ở một bên đầu cánh vào nhau rồi buộc chặt lại và làm tương tự như vậy với đầu cánh ở bên. Tiếp theo tôi sẽ chia đều trên cánh thành các khoảng nhỏ và nối dây dàng qua nhau để cánh được trông thật đều như vậy. Rồi dùng một sợi dây dài từ đầu cánh ở một bên qua tới đầu bên kia, ta buộc lại ở một đầu cánh, kéo dây vào giữa bụng diều, luồn dây qua một vòng. Tôi chỉ kéo vừa đủ căng để cánh vẫn được thẳng trên mặt đất và đưa dây qua đầu còn lại, buộc vào đầu cánh ở bên. Tại vị trí giao nhau của các dây, ta sẽ dùng dây chỉ để cố định lại. Với phần đuôi, tôi đo từ thanh cánh dưới xuống 21cm, buộc điểm chính giữa của hai vòng vào dấu này, đồng thời đo từ giữa thanh cánh dưới qua hai bên 12cm, xếp đoạn dư ra còn lại của vòng vào dấu và buộc chặt lại như thế. Rồi ở giữa vòng bẹt, ta sẽ giằng một sợi dây qua, kéo khoảng này vào tạo hình như bạn thấy. Tôi cũng sẽ nhỏ keo ở tất cả các mối đã buộc. Như thế, chúng ta đã hoàn thành xong một khung diều chính mỹ. Bây giờ, tôi sẽ lấy chiếc áo mưa màu hồng, cắt bỏ phần dư đi để ra được một mảnh như thế. Ta sẽ đặt khung diều này lên bên trên, rồi cẩn thận cắt theo viền cánh. Ở những điểm giao nhau, tôi cũng cắt vào vừa tới thanh. Việc này giúp ta dễ dàng ôm chặt vải vào khung và kẹp lại ở xung quanh. Như vậy, vải sẽ căng rất đều. Ta chỉ việc dùng kim chỉ rồi bay lại ở bên trong cho tới khi xong toàn bộ cánh. Với bánh lái bên dưới, tôi sẽ chọn màu đen và yếm diều có vài hình hoa văn trông rất ngộ nghĩnh. Vậy là xong, chúng ta đã có được một con diều chính mỹ được phối nhiều màu sắc khác nhau, nhìn rất đẹp mắt. Giờ tôi sẽ nối dây cho diều. Ta đo từ giữa thanh cánh trên qua hai bên 5cm. Tôi sẽ buộc dây ở một đầu và để dây dài gấp đôi qua hai lỗ đã tạo, rồi mới buộc đầu còn lại. Dùng đoạn dây khác dài gấp 3 lần bụng diều, tôi buộc thành vòng ở một đầu, rồi xỏ qua giữa dây trên siết cho thật chặt. Với đầu dây còn lại, ta sẽ buộc vào thanh thẳng bên dưới bụng diều, rồi dùng một đoạn dây nữa, tôi cũng sẽ buộc thành vòng ở một đầu, rồi xỏ qua vào giữa dây vừa có và siết chặt ở đấy. Với đầu dây ở bên, ta sẽ buộc vào một đoạn cây ngắn. Việc này giúp bạn dễ dàng tháo lắp dây cho diều. Thế là xong, chúng tôi đã có thể mang diều ra ngoài cánh đồng. Ngoài đồng, những tán cây ngọn cỏ thân quen đang rung rinh trước gió, dường như chúng đang vui vẻ đón chào thêm một bạn diều mới. Còn chúng tôi thì rất háo hức điều chỉnh cho con diều được cân đối. Xong rồi, bạn ấy cầm diều đi, còn tôi ở lại thả dây ra. Khi đã đến một khoảng cách thích hợp, tôi sẽ giữ cho dây được thật căng, chờ một cơn gió đổ mạnh, bạn ấy sẽ phóng diều lên. Không may khi thả, diều lại bị rơi xuống và rách áo, nên tôi đã phải dán băng keo lại. Sau khi điều chỉnh, diều đã đón được gió và bay lên trông rất đẹp. Bạn thấy, ở cự ly ngắn này, con diều bay lập lờ có vẻ như muốn đòi thêm dây. Tôi sẽ từ từ thả thêm dây ra để diều được bay cao hơn nữa. Khi diều đến một khoảng cách mong muốn, tôi sẽ đưa dây cho bạn ấy cầm thử. Dây căng không? Căng. Bay đã nhờ? Ừ, đã. Lúc này, ngoài trời rất nắng, nhưng nhìn con diều rất đẹp đang bay cao trong gió.
chúng tôi lại quên đi cái nắng nóng đang có và ánh mắt cứ mãi dõi theo con diều chính Mỹ mà chúng tôi mới làm được ở trên bầu trời xanh rất thú vị.